Những chi tiết cần tránh khi mà chúng ta thiết kế một cái căn nhà. Một viên gạch nó sẽ khác, nhiều viên gạch nó sẽ ra một hiệu ứng khác. Hãy cẩn thận với những gì chúng ta thích, tại vì rất là dễ cái trường hợp mà các bạn sẽ overdo nó. Mặc dù nhìn vô nó rất đẹp thì phải rất cẩn thận với cái undertone của cái màu xám đó. Nó làm cho căn nhà rất lạnh lẽo, phức tạp hơn mức cần thiết. Chúng ta không thể nào lau chùi được khi mà nó bẩn, làm cho cái trần của mình nó càng lụm thuộm hơn thôi. Thì đây là một cái chi tiết mà Jess nghĩ là nếu mà không cần thiết thì chúng ta không cần sử dụng. Chào tất cả mọi người, mình là Jess và các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc, nội thất, kinh nghiệm làm nhà hay sửa nhà. Video mới sẽ được lên sóng hàng tuần vào 8 giờ tối thứ Sáu hoặc Chủ nhật. Mọi người nhớ bấm đăng ký và nhấn vào cái chuông bên dưới để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của tụi mình hàng tuần nha. Video ngày hôm nay sẽ dành cho những người đang làm nhà và họ chưa có một chút kinh nghiệm nào cả, hoặc là những bạn đang làm căn nhà của mình nhưng mà chưa tìm được một đơn vị thi công nội thất nào chân ái, thì có thể là thông tin ngày hôm nay sẽ trở nên rất hữu ích, tại vì Jess sẽ nói tới những chi tiết cần tránh khi mà chúng ta thiết kế một cái căn nhà. Đây là những cái chi tiết mà nếu như các bạn không có kinh nghiệm thì rất là dễ mắc phải, hoặc là sẽ không có thể nào mà nhận ra được. Jess sẽ nói ngẫu nhiên những cái kinh nghiệm mà mình có thể chia sẻ cho mọi người để mọi người có thể tập trung vào chú ý những cái tiểu tiết này để không có mắc những cái sai lầm khi mà chúng ta làm nhà. Mọi người lưu ý một chút là những thông tin mà Jess nêu ra ở trong clip này nó là những cái ý kiến phổ biến dành cho đại đa số những cái thiết kế nhà ở Việt Nam. Còn nếu như các bạn mà có những cái thiết kế đặc biệt hơn, theo sở thích riêng của mình, cá nhân hóa, theo theme, thì nó lại sử dụng một cái công thức đặc biệt hơn. Và đặc biệt căn về cuối sẽ là những cái mà ít người biết hơn, cho nên mọi người hãy coi tới cuối clip để coi Jess nói gì nha. Chi tiết đầu tiên cũng là một thứ mà Jess vô cùng ghét, đó là những cái đèn downlight mà có cái viền lớn và không đẹp. Mục đích của đèn downlight đó là tạo ra nguồn sáng, chứ không phải là để chúng ta tập trung vào cái điểm sáng đó. Cho nên theo quan điểm của mình, những chiếc đèn downlight, đặc biệt là ở trên trần, âm trần á, nó cần phải ít gây chú ý nhất có thể. Trừ khi các bạn có một cái ý đồ thiết kế cụ thể nào cho nó và cần phải chọn một cái thiết kế viền đèn lớn thì các bạn mới dùng nó. Còn không, nếu như nó chỉ là mục đích chiếu sáng bình thường thì tốt nhất nó nên ít gây chú ý nhất có thể. Bây giờ có rất là nhiều các loại thiết kế đèn downlight mà không viền như Cat Studio hay dùng. Mình có thể để một vài cái đèn ở đây của hãng G-Shock cho mọi người xem. Không có một chút viền nào. Thi công hơi phức tạp một chút nhưng hoàn thiện rất đẹp. Hoặc là viền siêu mỏng, siêu nhẹ của một vài cái brand đèn Unios hay là Alice mà Jess để ở trên đây cho mọi người xem tham khảo. Website Jess có thể để bên dưới, mọi người có thể bấm vào để xem các cái mẫu đèn của họ. Đây không phải clip quảng cáo, đây là những cái loại đèn mà Cat Studio hay sử dụng cho khách hàng mình. Những cái loại mà viền lớn á, nó chỉ làm cho cái trần của mình nó càng tacky, càng lụm thuộm hơn thôi. Tại vì càng ngày chúng ta sẽ càng có nhiều thứ ở trên trần hơn. Ví dụ như là đầu báo cháy nè, đầu phun nước nè, họng gió máy lạnh nè, camera nè, những cái ray đèn chắp vá với nhau rồi mà còn thêm những cái bóng đèn downlight chi chít ở trên trần mà mỗi đèn là một cái viền lớn đó thì quá khủng khiếp. Cho nên đây là một thứ mà mọi người, nếu mọi người mua đèn mọi người ít để ý thì mọi người lưu tâm nha, đèn viền càng nhỏ càng tốt. Rồi chúng ta sẽ tới điều số 2 mà Jess ghét mà các bạn cũng nên consider tránh nó luôn. Đó là cái màu xám lạnh. Xám lạnh là gì? Xám là một cái màu trung tính, có nghĩa là nó có thể ngã sang ấm hơn hoặc ngã sang lạnh hơn. Nếu như các bạn không rõ về màu sắc và các bạn chọn màu xám để chúng ta sử dụng trong nhà thì phải rất cẩn thận với cái undertone của cái màu xám đó. Cái màu xám mà nó ấm hơn nó sẽ tốt hơn rất nhiều so với cái màu xám bị lạnh. Tại vì khi mà chúng ta đưa cái màu xám lạnh vào trong nhà mà không có chủ đích design nào thì nó rất là kinh khủng, nó làm cho căn nhà rất lạnh lẽo. Cái này nó áp dụng cho cả trần, cả sàn, cả tường, cả đồ nội thất, cả rèm. Màu xám là màu mà được chúng ta sử dụng rất nhiều trong nhà, đặc biệt là gạch. Thành ra là ở trên thị trường có hàng trăm, hàng ngàn cái loại gạch màu xám khác nhau. Cho nên chọn đúng được cái tone màu xám đó để cho căn nhà mình không có bị lạnh lẽo. Nó phải rất cẩn thận. Các bạn cần đưa cái viên gạch màu xám nó ra ngoài trời để chúng ta nhìn dưới ánh sáng mặt trời, xem cái màu chính xác của nó là gì. Chứ còn ở trong showroom á, cái đèn mà sử dụng trong showroom nó khác với cái đèn mà các bạn sử dụng ở nhà thì đem về nó sẽ ra kết quả khác. Một viên gạch nó sẽ khác, nhiều viên gạch nó sẽ ra một hiệu ứng khác. Cho nên chúng ta tới showroom và chúng ta chỉ nhìn thấy một viên gạch thôi là chưa đủ. Chúng ta cần phải để viên gạch đó ra thành một mảng lớn để chúng ta nhìn vào để xem nó có quá bị lạnh lẽo hay không, vì màu xám rất dễ lạnh.
Cái thứ hai mà hay sử dụng đó là cái rèm màu xám. Thường các bạn xây nhà mà không có tìm tới những đơn vị nội thất chuyên nghiệp á, mà các bạn hay đi tự chọn rèm á, thì các cái đơn vị rèm sẽ tự lựa cho các bạn những cái tông màu rất an toàn. Màu xám là một trong những màu an toàn nhất mà họ có thể đưa ra cho các bạn. Vì vậy cho nên là rèm gần như nhà nào cũng màu xám hết trơn. Vậy thì nếu như màu xám đặt vào mà nó lạnh tanh kèm theo cái sàn mà màu xám nữa thì căn nhà của chúng ta vô cùng khó chịu. Chưa kể là đặc biệt nguyên cái combo này các bạn phải công nhận với mình là rất thường hay xảy ra combo sàn xám, rèm xám, tường trắng, xong rồi đèn chiếu xuống màu lạnh ngắt luôn, màu trắng, màu không có ấm tí nào hết, và cả cái căn nhà trông rất là lạnh lẽo. Thì xám là một thứ mà Jess cảm thấy là nếu đã không có an tâm thì đừng có dùng. Còn nếu mà đã dùng màu xám thì phải cẩn thận. Tiếp theo đó là những viên gạch thô mà các bạn sử dụng ở trong căn nhà để thể hiện được cái tính chất industrial của cái design á. Chúng ta thấy rất nhiều ở trong các cái quán cà phê, ở những cái nơi mà phong cách industrial design họ hay dùng gạch thô á. Tại vì cái phong cách này nó xuất hiện bởi vì người ta sử dụng lại những cái nhà máy bỏ hoang ở bên châu Âu. Thì khi mà sử dụng lại mấy cái nhà máy đó thì cái tường nó còn gạch thô này, rồi tất cả mọi thứ trong đó nó đều nhiều kim loại này, cửa nó cao, trần nó cao. Những cái loft mà người hay thấy, những cái loft design nó rất là hay theo cái phong cách industrial design. Vậy thì khi mà các bạn làm nhà mà các bạn sử dụng những cái viên gạch thô ở trong nhà thì phải, một là xài ít thôi, hai là không xài luôn. Tại vì nó sẽ vô cùng gây ra cái độ phức tạp thị giác cao nếu như mà các bạn không cẩn thận để bài trí. Nếu như các bạn không có một đơn vị nội thất chuyên nghiệp vào tư vấn thì tốt nhất là đừng có dùng. Tại vì rất là dễ cái trường hợp mà các bạn sẽ overdo nó, có nghĩa là làm quá nó lên, làm cho nó bị phức tạp hơn mức cần thiết. Và chưa kể là một bức tường gạch thô nó sẽ rất là bám bụi, gần như là không bao giờ vệ sinh được, bụi là nó cứ ở trên đó thôi. Và cái cảm giác khi mà mình đụng vô nó đó, nó cũng rất là khó chịu. Chúng ta thường, ví dụ vô tình mà chúng ta tựa lưng vào cái bức tường mà gạch thô, chúng ta sẽ bị khó chịu ngay lập tức, vì cái tính gọi là thứ nhất là nó lạnh, thứ hai là nó không có được trơn tru để mà chúng ta tựa vào. Đôi khi những cái áo mỏng á, nó còn hơi bị rách nữa. Thì đây là một cái chi tiết mà Jess nghĩ là nếu mà không cần thiết thì chúng ta không cần sử dụng. Còn nếu bạn đã thích một cái phong cách rõ rệt nào, ví dụ như industrial design mà Jess mới nói á, thì chúng ta nên được tư vấn và được thiết kế bởi một nhà thiết kế nội thất chuyên nghiệp, vì họ sẽ biết được là chúng ta nên làm gì với những bức tường gạch đã đặt vào đâu, tỷ lệ như thế nào để cho nó ra cái hơi hướng của cái phong cách đó ở trong nhà ở. Chứ còn chúng ta với cái thời tiết và nhiệt độ và độ ẩm như ở Việt Nam mà chúng ta sử dụng cái phong cách đó, mỗi ngày chúng ta nhìn thấy nó và chạm vào nó thì sẽ không phù hợp. Theo Jess là như vậy. Tiếp theo đó là những yêu cầu làm nhà, mỗi phòng một phong cách. Đây là một trong những yêu cầu mà Jess đã từng gặp không ít, nhưng Jess cũng khuyên là mọi người không nên làm như thế. Lý do là vì mỗi phòng một phong cách, mỗi phòng một màu sắc, mỗi phòng một kiểu, nó sẽ làm cho cả cái căn nhà nó bị nát ra. Nếu như căn nhà nó không đủ lớn thì tốt nhất là chúng ta cần có một cái xương sống đi dọc suốt từ cái khúc mà bước vào nhà cho tới khi mà chúng ta kết thúc căn nhà. Nó cần có một cái câu chuyện xuyên suốt, nó cần có một cái sự liên kết giữa các cái phòng với nhau. Chứ còn mỗi phòng một phong cách thì nó sẽ tạo ra cái sự chuyển đổi cảm xúc liên tục khi mà chúng ta di chuyển từ phòng này qua phòng kia, và điều đó nó không có tốt kể cả về mặt tâm lý lẫn cái thị giác và tinh thần của mình khi mà chúng ta chuyển tiếp liên tục, và não bộ của chúng ta, mắt của chúng ta, thị giác của chúng ta phải thay đổi liên tục, switch từ kiểu này qua tới cái kiểu kia. Cho nên đây là một thứ mà Jess không hề muốn đề xuất cho mọi người. Tốt nhất là chúng ta nên có một cái phong cách xuyên suốt, và nếu chúng ta muốn có một cái sự khác biệt giữa các phòng với nhau, ví dụ chúng ta có nhiều thành viên khác, thì chúng ta vẫn cần cái câu chuyện chung đó để chúng ta thiết kế được các phòng mà nó vẫn thể hiện được cá tính riêng của mỗi người ở trong phòng chẳng hạn. Điều tiếp theo mà các bạn cần lưu ý và nên tránh đó là khi mà mình yêu thích một cái gì đó quá và mình rất muốn đem cái đó vào trong cái thiết kế của mình. Ví dụ mình thích biển và mình muốn đem tất cả mọi thứ liên quan đến biển vào nhà một cách trực diện, thì Jess khuyên là không nên. Lý do là vì chúng ta bước vào nhà nó chẳng khác gì một cái theme park hay là một cái không gian mà nó có chủ đề một cách rất là lố. Nếu như chúng ta làm một cái không gian cà phê hay là một không gian common á, cái không gian commercial public để cho mọi người tới chơi, thì những cái đồ trang trí trực diện đó theo đúng chủ đề đó nó sẽ rất là thú vị. Nhưng mà về nhà ở thì khác. Về nhà ở thì chúng ta nên cần cái sự tinh tế hơn, cần cái sự gián tiếp hơn một chút về cái việc lựa chọn chủ đề cho căn nhà của mình. Nếu chúng ta thích
cái gió của biển, cái không khí mà biển mang lại, thì căn nhà của chúng ta sẽ chọn màu sắc dựa trên nó, dựa trên nắng gió, dựa trên màu sắc của nước, dựa trên những cái pattern mà cát đem lại, dựa trên những cái hình dáng mà con sò đem lại. Ví dụ chúng ta có một cái đầu giường hình vỏ sò nhưng mà nó rất nhẹ nhàng thôi, hơi scallop một chút xíu thôi là nó cũng đã gợi nhắc ra cái con sò, chứ không cần thiết chúng ta phải làm y chang một cái shell để chúng ta làm ngủ ở trong đó. Đây là những trường hợp phổ biến nha. Còn nếu như các bạn thực sự thích và thực sự muốn có một cái design mà nó tới nơi tới chốn luôn á, thì cái cách này lại là một cách rất là hữu hiệu. Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ không bàn về chuyện đó, chúng ta sẽ bàn về những thứ mà chúng ta cần tránh để đem mọi thứ mà chúng ta thích vào nhà. Nó sẽ cảm thấy rất là tacky, rất là khó chịu và rất là ngột ngạt ở trong đó. Nên hãy cẩn thận với những gì chúng ta thích. Chúng ta hãy đem cái ý niệm của nó vào thôi, đừng có đem trực tiếp cái món đó vào. Khi mà chúng ta thiết kế một căn nhà thì chúng ta sẽ thường suy nghĩ là chúng ta sẽ giải quyết cái vấn đề là làm sao cho cái căn nhà nó có một cái câu chuyện thống nhất. Thì nó rất dễ đi vào cái bẫy là chúng ta chọn mua những cái bộ đồ nội thất mà nó đồng bộ, gọi là matching furniture. Nó đi theo một set, cái bàn, cái ghế, cái đôn, đi theo set giường ngủ, tủ đầu giường, tất tật chung một set thì nó sẽ cùng một design. Thì nó sẽ đi vào được cái câu chuyện là chúng ta có một cái xương sống từ ngoài nhà vào trong. Tuy nhiên nếu như chúng ta chọn mọi thứ theo đồng phục, theo bộ như vậy á, thứ nhất là cái design nó lỗi thời lắm rồi, lâu lắm rồi. Thứ hai á, là nó mất đi cái tính cá nhân của mình ở trong từng cái piece, từng cái món đồ nội thất đó. Thì cái này Jess cũng nói nhiều lần, đặc biệt là trong cái clip sai lầm khiến nhà bạn lỗi thời, hình như là Jess đã làm 2 tập, mọi người có thể tham khảo thêm ở những cái clip đó. Thì matching furniture nó là một trong những thứ mà Jess nghĩ là mọi người cần tránh. Mọi người nên pha trộn, mọi người nên mix món này với món kia dựa trên cái sở thích của mình. Và chúng ta match như thế nào thì Jess sẽ làm một cái clip về những nguyên tắc để chúng ta có thể chọn đồ nội thất làm sao cho nó đúng vào một cái tập sau. Mọi người nhớ theo dõi và đón xem nha. Tiếp theo đó là một trong những thứ rất đẹp nhưng mà lại phải rất cẩn trọng, đó là gạch bông. Gạch bông cũng là một thứ mà Jess đã nhắc đi nhắc lại là nó rất khó lau chùi, tại vì nó là cái thứ có lỗ và nó sẽ thấm mọi thứ xuống tận tới những cái lõi bên dưới. Thì chúng ta gần như là không bao giờ lau chùi được ở trên cái bề mặt gạch bông. Mặc dù nhìn vô nó rất đẹp, tại vì nó là một trong những cái thiết kế mà trường tồn theo thời gian. Tuy nhiên khi mà chúng ta chọn gạch bông á, thì Jess khuyên là nên sử dụng ở những nơi mà traffic nó ít đi lại, ít sử dụng, hay là chúng ta ốp lên tường cho đẹp thôi. Tại vì hoa văn của gạch bông là vô cùng đẹp, Jess vô cùng thích luôn. Nó chỉ bị cái nhược điểm duy nhất đó là chúng ta không thể nào lau chùi được khi mà nó bẩn. Tiếp theo nói tới gạch thì cái loại gạch men bóng, Jess cũng khuyên là mọi người nên cân nhắc tránh sử dụng. Tại vì sao? Gạch men bóng có tỷ lệ hấp thụ nước cao, da của mình luôn có cái độ ẩm ở trên đó. Khi mà các bạn đặt chân lên một cái viên gạch, nhấc cái chân ra, nó sẽ để lại cái vân, cái hơi nước mờ mờ bám trên đó. Và cái nhà của các bạn cho dù có lau bao nhiêu lần đi nữa, nó vẫn sẽ luôn dơ. Thì đây là đặc điểm của loại gạch này. Và chưa kể chính vì nó có cái tỷ lệ hấp thụ nước, cho nên là nếu mà nhà bạn nào có sử dụng máy hút bụi của Dyson mà nó có đèn chiếu, các bạn sẽ hiểu lời Jess nói. Khi mà các bạn chiếu đèn vô, vừa hút bụi vừa chiếu đèn, các bạn sẽ thấy được là có những cái sợi tóc, có những cái sợi lông thú đặt trên cái viên gạch đó. Các bạn hút không được, tại vì nó có cái độ ẩm kết dính giữa những cái sợi lông đó với lại cái sàn nhà. Cho nên cái việc hút bụi thôi mà nó cũng đã khó khăn rồi. Nên gạch men bóng là một thứ mà Jess sẽ không có recommend nên sử dụng. Thay thế là gì? Thay thế chúng ta có thể dùng gạch porcelain, gạch sứ. Tại vì cái độ mà thấm ẩm của gạch sứ nó tốt hơn rất là nhiều, nó thấp hơn rất là nhiều. Nó đâu đó nếu Jess nhớ không nhầm thì là dưới 0,5%. Còn gạch men nó đâu đó hơn 3% lận. Cái khoảng cách chênh lệch nó quá lớn. Vậy nên gạch porcelain á, thì theo kinh nghiệm của mình nó sẽ ổn hơn rất nhiều về mặt giữ vệ sinh, mà nó vẫn đạt được cái độ thẩm mỹ như các bạn mong muốn, nếu các bạn thích những cái kiểu thẩm mỹ mà giả đá hay là bóng kiểu như vậy. Hôm nay Jess chia sẻ tới đó thôi, Jess sẽ để dành những cái tips khác vào một cái clip khác. Nhưng mà như đó thì Jess nghĩ là các bạn cũng đã đủ để có thêm trong cái sổ tay kinh nghiệm của mình những thứ cần lưu ý khi mà chúng ta làm nhà. Tạm biệt mọi người và hẹn mọi người ở video clip tuần sau.